Thế này. Ô. Thấy là nhỏ. Cái ở trong cùng một đốt từ chia thành tí bảo vệ Campuchia hay color muối ban chạy để tam khai nhưng muối này có thể Campuchia được nhiều. Ta vào Trong tới cái lại ná để mình sơi bị bá, mình sơi hot hơi chất, ngắt mình sơi ủa, còn mình cầm đứt muối bờ bồi kia tới cái rồng. Căn tay trong nền peel, trục trong mình chơi một show bài phù đầm ná tam play là bên lươn. Stay. Con. Phù đầm ná mới dừng tu lừa play là bên lươn dương các bạn mặc đó cho trên train rồi dừng. Bộ khai bản tích nâng tập đó play quạt trâu của nông kỳ đi rồng. Làm phun nôm dương thử tinh màu bà hà một chủng luôn để chăm bạch nhà hỏi đi có sạch srót đâm bay chỉ mình dục đi. Tiếng nút miên mà hộp sầm bồ bài mền tên chỉ bị xeประเภท hộp áng bầm bóng chỉ sẽ đánh đôi chỉ món ăn và hộp đốt còn cái bóc thấy lôi lừa pin đi trong bàn tinh bột nâng tầm lông để phun tục đốt dục đi một chỗ kì tinh mà hộp đối còn nằm khi sốt làm phun nôm pro bảo đảm khai giúp nâng khai ra còn lại kênh mình bàn kỳ đi đốm miên cái lại kênh tràn mền tên chỉ bị xe resort tầm ta và được chơi rất cứ bưng chấm cà tài đời xa trong chơi chật cà xem ngắt chấm ăn mà hộp hà này luôn ấy và bộ nụ prach này lên nhập giúp chỉ bị xe bỏ tàu nơi một bưng thòng chiến rồi fresh bà nương nơi chim chống chút nữa còn top bị bỏ tàu đối mấy cái chập đam mình dưỡng cái chập đam cho mình là há nhà mà há chung cái này nâng pro prach này lên đột đầm lố đột bốt hốt đào màu nó pi từ châu sầm rạ vừa cloud cái đó nó không mới tiết mấy anh nó không mới tiết ạ lọt sọc khó co chứ hay con sẵn chứ mà thấy đặt lại ba rồi số giờ nhỏ kia chẳng bậc ní nhom người lớn nôm kỳ đi đúng để dân bọt tòng cả ví dụ mà những nơi bưng trong cả tài tuồng cái tha hiện ngặt tại chỉ đây tới mò mình tên tới trơn tòng đá và hai chia các bài đọc tòng đá trơn mình tên nhưng lại mà đó nôm kỳ đi đúng nứng cả ví dụ mà những bài hai chia mong bổ muối là nghề chỉnh pal nó cứ dục rồi chương dương mà đo phim và hồ cái lạnh bọt tòng chập đàn phường một hộp vừa ấy rồi ô và cắt phượng và cắt ấy toàn ban hay thọ sự cam thiệp ban tịch mình đến phường một hộp cả ví dụ mấy nhằm ấy dương prach này lên và tàu một tiết và dục tung mong đập pi chiêng bàn dương châu kén thấy á đoàn chẳng dương ban thọ thì sự thiệp ấy tê được xa dương mà đo về dùng chẳng thực ní khi dương thọ thì sự thiệp với ban chớn hay còn chia thằng ngày birthday bỏ con sky vào nhôm đá ở thôn ý chẳng hai dương từ giờ cọt màu đai lên hụt lên tam pri phnom ấy chẳng á lời ní lên sai có rút sợi phiệp rút lên bên năng thôi này thế này hả
thôi đi chú anh cònสิ่ง khác này mà cầm bật kia phong lừa các bao giờ này thôi thôi lại chụp kẹo mông ấy cho ho ta mà cọp bật thành hào mấy học về cái prấtរបស់យើងគឺដំឡូងពោតដែលដុតសល់ពីយប់មិញហើយបង្កាត់ភ្លើងថែមដើម្បីដុតបង្ហើយរួចក៏ដើរលេងមើលទេសភាពតាមមាត់បឹងព្រៃភ្នំវាលបោះតង់ព្រឹកហ្នឹងបានតែប៉ុណ្ណឹង breakfast លោកនឹងឆ្អិនណាស់ អ្វីដែលខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍នៅទីនេះគឺមានបន្ទប់ទឹកស្អាតដែលបែងចែកដាច់រវាងស្រីនិងប្រុសប៉ុន្តែអ្វីដែលគួរតែធ្វើឲ្យបានល្អជាងនេះគឺបញ្ហាបរិស្ថានសម្រាមដែលយកឡើងភ្នំប្រមាណគួរតែយកចុះមកវិញឬដុតចោលទីនោះឲ្យអស់សឹមត្រឡប់មកវិញវាជាកាតព្វកិច្ចរបស់អ្នកដែលទៅលេងទីនោះមិនថាបោះតង់ឬក៏ទិញញ៉ាំអីទេនេះណាត្រង់ណាត្រង់ណាអូThấy là nhiều hả? Chết. Tíchច្រឡំកូនគោណាម្ចាស់ខួបហ្នឹងម្ចាស់ខួបកំណើតត្រូវធ្វើ birthday ឲ្យថ្ងៃហ្នឹងមិនដឹងថ្លែងមិនដឹងចង្រិតមិនដឹងអីវាអត់ទៅណាទេវានៅកវ៉ែលតាម្ដុំហ្នឹងណ៎ឃើញទេបើមិនអញ្ចឹងទេក៏ឡំតនអូមិនដុតទេមិនដុតទេអ្នកចាំថាប៉ាមើលប៉ាគាត់ប៉ាវcái này nó không chịu bơ chặt khô vậy birthday to you trời một thôn như một cái nó chặt khô nè ê ông chặt trơn mang quá chặt khô này cái này ê ôi bẹ đông lột nhiều phơi gì bà tê
Cái này cà phêពេលព្រឹកខ្ញុំបានទៅកាហ្វេសម្រាមហើយពេលនេះខ្ញុំក៏បានមកដល់កាហ្វេសម្រាមត្រូវបានធ្វើឡើងនៅក្នុងសាលាដូងតែម្ដងស្ថាបនិកគឺលោកអុកវ៉ាន់ដេមានរឿងជាច្រើនទាក់ទងនឹងសាលាដូងការជួយក្មេងៗរបស់គាត់និងការបើកកាហ្វេសម្រាមហើយតើវាពាក់ព័ន្ធនឹងបរិស្ថានដោយរបៀបណាមានឱកាសខ្ញុំនឹងសូមជួបគាត់ដើម្បីជជែកគ្នាលេងក៏ដូចជាសម្ភាសគាត់លម្អិតពីរឿងទាំងនេះដោយ like វីដេអូខ្លីនេះយើងមើលត្រួសៗទៅលើការរៀបចំរបស់គាត់យើងហ្នឹងហើយតែយកមួយហ្នឹងឯងយើង impress មែនតើជាមួយនឹងការរៀបចំរបស់គាត់ប្រកែកឆ្នៃមែនតើជាពិសេសគាត់ប្រើប្រាស់សម្បកដបក្រុមដបជាមួយនឹងសម្បកកង់ឡានណាដោយសម្បកដបទាំងអស់នេះគាត់ឆ្នៃទៅជាអញ្ចាំងហើយកម្របដបគាត់ឆ្នៃទៅជាផ្កាអូខេខ្មៅដៃណាហើយសម្បកកង់ឡានគាត់ឆ្នៃទៅជារូបមានមន់មានសត្វមាន panda ផ្សេងៗអញ្ចឹងខ្ជូតមែនតើហើយជាមួយនឹងភ្លើងលំទឹកក្រូចលឿងអញ្ចឹងទៀតវាធ្វើឲ្យបរិយាកាសរបស់យើងចូលអារម្មណ៍ជាមួយនឹងផ្ទះមួយដែលមានការដេកបែបនេះជាការរៀបចំគម្របដបទៅជាផែនទីរបស់ប្រទេសកម្ពុជាហើយ color មួយបែងចែកទៅតាមខេត្តមួយនៃប្រទេសកម្ពុជាដូចគ្នាកាលណាទៅដាក់លេខវាកាន់តែខូចវាធ្វើឲ្យយើងកាន់តែ color ខ្លាចច្រឡំគ្នា ស្ករសាម ស្ករធម្មតាហើយតែស្ករហាមួយ អាយឡាតេស្ករហា ហើយហតឡាតេស្ករសាមួយ អូខេបងហតឡាតេស្ករសាបាទហើយមានតែក្រហមដោះគោ មានបង ស្ករធម្មតាមួយ 2000ទៅបាទចង់$6 មួយឡើយហើយរឿងមួយទៀតខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍មែនតើដោយសារគាត់ដាក់ slogan ថា free wifi with no internet អញ្ចឹងមានន័យថាគាត់ចង់ឲ្យយើងផ្ដោតទៅលើការជជែកគ្នាអានសៀវភៅពួកឃើញគាត់ដាក់សៀវភៅនៅលើតុមួយតុកមួយក្បាលអញ្ចឹងណាគាត់ចង់យើងចំណាយពេលទៅលើការជជែកគ្នាការអានសៀវភៅជាងយើងចុចទូរស័ព្ទលេងអ៊ីនធឺណិត scroll Facebook មើល YouTube អីចឹងទៅខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍មែនតើទៅលើចំណុចមួយហ្នឹងថ្ងៃបន្តិចខ្ញុំបានត្រឡប់មកភ្នំពេញវិញដែលត្រូវថ្ងៃសៅរ៍ឃើញថាស្ទះមែនទែនដោយសារបងប្អូនគាត់សម្រុកឡើងលេងភ្នំគិរីរម្យនាចុងសប្តាហ៍អូយអាមួយណានោះអាគេអាបាយឆ្លុយអ្នកឯងទៀតអូ3 2នាក់អាបាយឆ្លុយ2នាក់គ្នាវាហ្នឹងហើយវាអត់ចេះលោតទេអី មិនចេះលោត